Bắn súng góc nhìn thứ nhất, hay còn gọi là FPS, là một thể loại lâu đời và phát triển bậc nhất trong ngành công nghiệp game. Rất nhiều tượng đài của ngành game hiện tại, cả online và offline, đều là những tựa game FPS hoặc sở hữu tính FPS trong đó. Lấy ví dụ Doom, Call of Duty, Battlefield của game offline, hay là Overwatch, PUBG, Rainbow Six Siege. Sự ảnh hưởng và độ phổ biến của thể loại này lớn tới mức nhiều nhà phát triển đều muốn nhảy vào, dù đó chả phải là thế mạnh của họ. Sự thành công của những tựa game theo kiểu thể loại này kể ra chắc là hết video luôn, nên Mi Game chỉ nhắc đến một cái tên duy nhất, Counter-Strike. Cái tên chỉ cần nghe thấy thôi là dù cho một game thủ kỳ cựu hay chỉ là tay mơ mới tập tành chơi game thì đều biết đến đang nói tựa game gì và thể loại gì. Không quá khi nói rằng Counter-Strike chính là tượng đài không thể thay thế của FPS nói chung và ngành công nghiệp game nói riêng. Và vì sao một tựa game, đúng hơn một bản mod game bình thường lại có thể được yêu thích qua bao nhiêu năm đến vậy? Hãy cùng Mi Game điểm danh qua những lý do mà Counter-Strike trở thành tượng đài của thể loại FPS nha. Trước tiên, hãy cùng nhau ôn lại một chút lịch sử, hình thành và phát triển đã. Câu chuyện về một bản mod game vô cùng bình thường trở thành một tựa game eSports hàng đầu thế giới và trở thành một nền văn hóa của cộng đồng game đương đại. Năm 1998, Valve đã tung ra tựa game đã thay đổi hoàn toàn bộ mặt của ngành game thế giới và của chính công ty, Half-Life. Thời điểm đó thì nó tạo ra một làn sóng mới với đồ họa đỉnh cao, lối chơi ấn tượng và cốt truyện đầy bí ẩn. Mà mấy bí ẩn đấy thì Mi Game đã có làm một video rồi, anh em nhớ coi lại để biết thêm chi tiết nha. Với sự nổi tiếng của Half-Life càng lúc càng lớn, hiển nhiên bản mod dành cho tựa game này cũng xuất hiện. Game thủ cũng đã bắt đầu chán nhìn mấy sinh vật ngoài hành tinh với G-Man, nên họ đã mong chờ một điều gì đó mới lạ. Và đó cũng là lúc Counter-Strike xuất hiện và người ta ngay lập tức mê đắm nó. Counter-Strike là một bản mod của Half-Life, biến tựa game này từ một bản game offline nhập vai giải đố thành một game online đấu súng căng não giữa hai phe khủng bố và chống khủng bố. Nhiệm vụ của những người chơi tham gia rất đơn giản. Người chơi chia làm hai phe, hoàn thành mục tiêu mà game đã đề ra là chiến thắng. Có rất nhiều kiểu chơi khác nhau, nhưng nổi tiếng và eSports nhất chính là chế độ chơi đặt bom. Nếu như bọn khủng bố muốn đặt bom ở các vị trí quan trọng thì chống khủng bố phải tìm cách phòng thủ những đợt tấn công ấy. Ý tưởng chỉ đơn giản thế thôi, nhưng lại tạo ra hàng sa số chiến thuật, lối chơi và hàng ngàn cách để có thể giành chiến thắng. Rất nhiều game thủ bị cuốn vào Counter-Strike ngay lập tức. Họ tập trung hoàn toàn thời gian và sức lực của mình cho tựa game này và biến một mod game bình thường trở thành một bộ môn thi đấu ở cấp độ cao nhất. Hơn thế nữa thì cha đẻ của Counter-Strike cũng rất chịu khó lắng nghe và liên tục chỉnh sửa qua các phiên bản. Điều đó làm game thủ vô cùng hài lòng và tiếng lành đồn xa, lượng người chơi Counter-Strike lại phát triển phi mã. Sự thành công bất ngờ của Counter-Strike không thể qua mắt được gà béo, gà bèn và Valve. Ngay lập tức Valve đã mua lại gà đẻ trứng vàng này và phát hành nó thành một tựa game độc lập. Sau đó họ liên tục có những nâng cấp không chỉ về mặt đồ họa mà còn về lối chơi và mọi thứ khác. Năm 2011, Counter-Strike Global Offensive ra đời, đánh dấu một tựa game FPS vĩ đại nhất mọi thời đại và nhận được sự chú ý rất lớn. Cũng đúng thôi, vì đó là lần thay da đổi thịt lớn nhất của cộng đồng Counter-Strike khi thay thế nền đồ họa cũ kỹ bằng đồ họa mới. Sự thay đổi này làm nhiều người tin rằng CSGO sẽ không tồn tại được lâu. Và kết quả thì sao? Sau 9 năm, CSGO đã trở thành tựa game được đầu tư bài bản và chuyên nghiệp nhất của cộng đồng eSports. Nhiều bộ môn vẫn đang học hỏi cách làm của Counter-Strike để hoàn thiện. Còn về người chơi, có thể không tăng đột biến qua các năm, nhưng CSGO lại sở hữu lượng người chơi ổn định và trung thành. Vậy điều gì giúp CSGO nói riêng và cả series Counter-Strike nói chung lại trở thành một tượng đài vĩ đại của thể loại FPS như thế? Đầu tiên thì phải nhắc đến khi nói về sự chú ý của Counter-Strike chính là tính dễ chơi của nó. Bạn gần như không cần phải học hay nghiên cứu bất cứ điều gì, cứ cầm súng vào mà bắn thôi. Thật ra thì cũng nên học mua súng, mua bom một chút, nhưng chỉ cần biết đầu round B43, xong rồi cứ nhắm vào đầu nhau mà phơ hết băng là được. Ngay từ lúc được thiết kế và cho ra mắt trong Half-Life, Counter-Strike đã dễ chơi như vậy rồi. Và đặc điểm đó đã đi theo suốt chiều dài lịch sử phát triển tựa game bắn súng này. Điều đó thể hiện rất rõ qua chính màn hình giao diện của game, khi mà mọi thứ được tối giản tối đa.
Nếu như ở Call of Duty hay Quake hay bất kỳ tựa game bắn súng nào khác thì nhà phát triển luôn cố gắng nhồi nhét rất nhiều những chỉ số phụ để tạo nên tính đặc sắc của trò chơi. Lấy ví dụ như Call of Duty đi, bạn sẽ phải kiểm soát rất nhiều thứ, từ điểm số, chuỗi giết, kỹ năng đặc biệt học được, khí tài quân sự và nhiều thứ gây mất tập trung khác. Thì ở Counter-Strike, mọi thứ đơn giản hơn rất nhiều. Một cái radio bé bé ở góc màn hình, vài con số để hiển thị máu và đạn. Chỉ như vậy thôi là quá đủ để game thủ tận hưởng Counter-Strike rồi. Thế nhưng tại sao một game bắn súng đơn giản lại có sức hút ghê gớm như vậy? Câu trả lời đến từ chính sự đơn giản đến mức sơ sài đó. Vì không phải cần suy nghĩ quá nhiều về những thứ xung quanh, game thủ có thể hoàn toàn tập trung vào mục tiêu lớn nhất của game, hai cuộc đối thủ. Và chính vì chỉ cần quan tâm đến việc hoàn thành mục tiêu, những chiến thuật của Counter-Strike ra đời. Chiến thuật là thứ con người tạo ra để hoàn thành mục đích của mình, vô hình lại tạo thành chiều sâu và sự quyến rũ của Counter-Strike. Nếu như ở cấp độ thấp, người ta chỉ muốn chĩa súng vào nhau để xem ai tay to hơn, thì ở cấp độ chuyên nghiệp, tay to chỉ là một phần rất nhỏ trong việc giành chiến thắng. Di chuyển, đội hình, vị trí và rất nhiều thứ nhỏ nhặt khác sẽ ảnh hưởng đến chiến thắng. Đó là lý do Counter-Strike lại hấp dẫn đến như vậy. Over toward B. Falls back after the first, he's alone. Slip shot Cavalier, he tries to peek it again, and he will! He absolutely will! Half human, half machine, looking straight through the lens! Simple finds around again, Navi! Tính chiến thuật của Counter-Strike sẽ không được khắc họa mạnh mẽ nếu thiếu đi tính cân bằng mà nhà phát triển đem đến cho trò chơi. Từ lúc được tạo ra đến nay, Counter-Strike luôn được chăm chút và chỉnh sửa rất nhiều để phù hợp với thời thế của ngành game. Nhiều người nghĩ rằng đó chỉ là điều hiển nhiên trong một tựa game eSport, nhưng nên nhớ, không phải ai cũng thành công và ổn định như CSGO đang làm. Từ một bản mod cũ kỹ trên nền tựa game Half-Life ra mắt năm 1998, Counter-Strike đã thay ra đổi thịt rất nhiều lần, từ SOT cho đến giờ là CSGO. Những sự thay đổi là cần thiết khi thời thế và công nghệ cũng đã phát triển hơn xưa, nhưng nâng cấp không hẳn là điều tốt nhất. eSport hay thể thao điện tử đã có những yêu cầu khắt khe về lối chơi và độ quen thuộc. Bất cứ một sự thay đổi, dù là nhỏ nhất nào, cũng làm cho game thủ trở nên chán ghét và từ bỏ trò chơi. Hãy cứ nhìn vào cách người ta ghẻ lạnh Counter-Strike SOT thì thấy ngay. Đó không chỉ là vấn đề của riêng thể loại FPS mà là của bất cứ tựa game nào theo hướng chuyên nghiệp. Hãy nhìn vào tấm gương StarCraft 2 của Blizzard. Khi đó vĩnh viễn không bao giờ nhìn thấy ánh hào quang xưa kia của StarCraft khi mà công cuộc chuyển đổi từ nền tảng cũ lên nền tảng mới. Nói nhẹ thì là không thành công như kỳ vọng, còn nói nặng thì là một thất bại thảm hại của Blizzard. Nói về StarCraft một chút, StarCraft ngày xưa chính là đỉnh cao nhất của eSports thế giới, đặc biệt là ở Hàn Quốc, quốc gia đầu tiên tiêu chuẩn và chuyên nghiệp hóa khái niệm thể thao điện tử. Ở đây thì các ngôi sao StarCraft được đối xử không thua gì những ngôi sao hạng A. Có thể nói rằng tựa game này đã đặt nền móng cho eSports Hàn Quốc phát triển như bây giờ. Có một giai thoại về độ nổi tiếng của họ như vậy. Khi đội tuyển bóng đá Hàn Quốc tham dự vòng chung kết World Cup 2002, người ta cho mời những game thủ StarCraft hàng đầu Hàn Quốc đi vào phòng thay đồ để động viên các cầu thủ bóng đá. Game thủ mà lại đi động viên những cầu thủ môn thể thao vua, nghe thì có vẻ vô lý nhưng là sự thật đấy ạ. Nhưng từ khi StarCraft 2 xuất hiện, vị thế của tựa game này đã tụt dốc không phanh và gần như biến mất khỏi tâm trí của những người yêu eSports. Vậy còn CSGO thì sao? Đương nhiên, Gaben và Van không phải là thần thánh mà có thể làm hài lòng thiên hạ, nhưng họ lại biết cách tiếp thu và cải thiện mình rất tốt. Từ thay đổi sức mạnh của các loại súng cho tới cân bằng các bản đồ thi đấu hay là cả đưa thêm vào các loại vũ khí mới vào game, Counter-Strike đã và đang rất cố gắng để mang lại trải nghiệm tuyệt vời nhất cho game thủ của mình, từ gamer cho tới mấy tay chuyên nghiệp. Dù là một tựa game tượng đài to lớn của FPS như thế, nhưng Counter-Strike vẫn bị coi là một con ghẻ của Valve. Khác hoàn toàn với Dota 2 khi được quan tâm và có giải đấu The International to bự hàng năm, Gaben gần như chả có một chút hoạt động gì để thúc đẩy mạng eSports của Counter-Strike cả. Nhưng không ai có thể bỏ qua một tựa game có tầm ảnh hưởng như vậy. Hàng loạt giải đấu liên tục trải dài cả năm giúp cho danh tiếng của CSGO phát triển hơn nữa. Các giải đấu hàng triệu đô với hàng trăm ngàn người theo dõi. Các tổ chức eSports liên tục thành lập các đội tuyển CSGO để cạnh tranh ở những giải đấu danh giá nhất. Kể cả các site cá cược vật phẩm trong game
cũng ăn nên làm ra như Counter Strike. Đương nhiên chi phí đầu tư cho một đội tuyển là không hề rẻ một chút nào. Theo như một tổ chức eSports từng công bố, một đội hình Dota 2 tham dự giải đấu The International trị giá chục triệu đô thì chỉ cần 5 triệu đô để duy trì. Thì ở CSGO chuyên nghiệp, một tổ chức phải mất khoảng 10 triệu đô để bắt đầu cuộc phiêu lưu của mình. Ý mi game ở đây là mới phiêu lưu thôi nha, chứ không có gì đảm bảo bạn được tham dự Major đâu nha. Không thể phủ nhận, với nhiều sự ảnh hưởng như vậy, Counter Strike từ lâu đã trở thành một nét văn hóa riêng biệt mà không bất cứ một tựa game nào có thể làm được. Sự ảnh hưởng này không chỉ nằm ở trong thế giới game mà còn lan rộng ra những lĩnh vực khác. Lấy ví dụ ở khu vực CIS, rất nhiều cửa hàng KFC đã tung ra những combo mang tên các thuật ngữ trong Counter Strike với hình ảnh ví dụ là súng ống đạn dược trên đó. Có thể thấy rằng Counter Strike không chỉ là trò chơi của những người trẻ mà đa số mọi người đều biết đến. Mà chẳng cần nói đâu xa, Counter Strike ở Việt Nam thì chưa bao giờ bị lãng quên cả. Trong bất cứ phòng tin học nào của các trường, dù là dàn máy xịn sò hay cổ lỗ sĩ, thì chắc chắn không thể thiếu được hai trò Counter Strike và đế chế. Đây là hai trò mà không chỉ đám học trò yêu thích mà mấy thầy tin học cũng khó mà cưỡng nổi. Không thiếu những hôm trong giờ nghỉ giải lao, thầy trò y ới gọi nhau Mansion hay Dust 2 cực kỳ hào hứng. Nhiều đó thôi, đủ để tựa game này trở thành tượng đài không thể thay thế trong lòng game thủ rồi. Dù thời đại này đang là sự phổ biến của Battle Royale với PUBG hay Fortnite, nhưng không thể phủ nhận rằng Counter Strike có chỗ đứng cực kỳ vững chắc trong thể loại FPS. Và Mi-game tin rằng dù bao nhiêu năm trôi qua đi chăng nữa, mỗi khi nhắc đến FPS, người ta sẽ nghĩ ngay Counter Strike, và ngược lại, khi nhắc tới Counter Strike, game thủ sẽ nhớ tới ngay FPS. Nếu thấy video này hay và thú vị, nhớ ấn like, share cũng như là subscribe cho Mi-game. Sự ủng hộ của các bạn chính là động lực để Mi-game tạo ra nhiều video chất lượng hơn nữa. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.